Tiếp nhiên liệu trên không là rào cản lạnh gáy nhất của UAV quân sự, một bài toán mà ngay cả Mỹ, quốc gia dẫn đầu về công nghệ không người lái, cũng nhiều lần thử nghiệm nhưng chưa bao giờ dám giao hoàn toàn cho trí tuệ nhân tạo. Chỉ cần lệch vài cm ở tốc độ cao, hai máy bay có thể nổ tung giữa không trung. Với phi công con người, đây đã là nhiệm vụ căng thẳng nhất sự nghiệp. Với UAV, nó giống như việc bịt kín mọi giác quan rồi yêu cầu một cỗ máy tự cắm kim vào lỗ nhỏ đang lắc lư giữa bão gió. Nhưng Trung Quốc vừa tuyên bố đã vượt qua ranh giới đó. Hai UAV bay sát nhau trên bầu trời, tự phát hiện, tự bám, tự kết nối tiếp nhiên liệu, không phi công, không người điều khiển, không radar, không vệ tinh. Khi rào cản nguy hiểm nhất bị phá vỡ, UAV không còn bị giới hạn bởi tầm bay hay thời gian hoạt động. Và đó là lúc chiến tranh trên không bắt đầu bước sang một giai đoạn mà con người không còn đứng ở trung tâm. Nếu bạn muốn hiểu vì sao điều này khiến giới quân sự Mỹ thực sự lo ngại, hãy tiếp tục theo dõi và đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Trong lịch sử hàng không quân sự, tiếp nhiên liệu trên không luôn được coi là nhiệm vụ nguy hiểm bậc nhất, ngay cả với những phi công dày dạn kinh nghiệm. Đây là khoảnh khắc mà chỉ một sai sót nhỏ cũng có thể dẫn đến tai nạn chết người. Nếu phải so sánh bằng một hình ảnh trực diện, tiếp nhiên liệu trên không giống như việc lái hai chiếc máy bay phản lực bay sát nhau ở tốc độ cao, rồi cố gắng nối hai vật thể kim loại trong khi cả hai đều rung lắc dữ dội vì gió và nhiễu loạn khí động, không có chỗ cho do dự, cũng không có chỗ cho sai lầm. Khi bài toán này được chuyển sang UAV, mức độ nguy hiểm không chỉ giữ nguyên mà còn tăng lên rõ rệt. UAV không có phi công để cảm nhận rung động bất thường hay áp lực thay đổi trong tích tắc. Nếu phi công con người giống như một người đang giữ thăng bằng trên dây với toàn bộ giác quan hoạt động, thì UAV giống như một kẻ bị trói tay chân, bịt mắt, chỉ được cung cấp những dòng số liệu lạnh lùng và buộc phải đưa ra quyết định sống còn trong vài phần nghìn giây. Chỉ cần dữ liệu đó bị trễ, bị nhiễu hoặc sai lệch nhẹ, UAV có thể phản ứng quá mức và tự đẩy mình vào thảm họa. Bản chất của tiếp nhiên liệu trên không là bài toán điều khiển động học trong môi trường cực kỳ bất ổn. Hai máy bay phải giữ vị trí tương đối ổn định ở khoảng cách rất gần, trong khi cả hai đều di chuyển ở vận tốc lớn. Với cấu hình tiếp nhiên liệu bằng giỏ và ống mềm, độ khó lại tăng thêm một tầng nguy hiểm nữa. Giỏ tiếp dầu không đứng yên, nó dao động liên tục trong luồng khí hỗn loạn phía sau máy bay tiếp dầu. Có thể hình dung giỏ tiếp dầu như một khối kim loại nặng treo lơ lửng sau một chiếc xe tải đang lao nhanh trên đường cao tốc, liên tục bị gió quật sang trái, sang phải. UAV nhận nhiên liệu phải đưa đầu tiếp dầu của mình tiếp cận chính xác khối kim loại đó, trong khi cả hai đều đang chuyển động không ngừng. Với phi công con người, những dao động này có thể được cảm nhận trực tiếp qua rung động thân máy bay và phản hồi từ cần lái. Phi công có thể điều chỉnh từng chuyển động rất nhỏ để giữ an toàn. UAV thì không có khả năng đó. Nó giống như một cỗ máy được yêu cầu xỏ một chiếc kim thép vào một lỗ nhỏ đang rung lắc dữ dội, trong khi chính cỗ máy cũng đang bị lắc theo. Chỉ cần lệch vài cm ở thời điểm tiếp cận, va chạm có thể xảy ra và kết cục thường là mất kiểm soát hoàn toàn. Chính vì vậy, tiếp nhiên liệu trên không chỉ nguy hiểm ở mức độ cá nhân, mà còn nguy hiểm ở cấp độ hệ thống. Nếu một UAV gặp sự cố trong quá trình trinh sát hay tấn công, thiệt hại thường chỉ giới hạn ở một phương tiện. Nhưng nếu một UAV gặp sự cố trong quá trình tiếp nhiên liệu trên không, rủi ro không dừng lại ở một nền tảng. Khả năng cao là cả UAV tiếp dầu và UAV nhận nhiên liệu đều bị kéo vào tai nạn. Có thể ví điều này như việc hai người cùng đứng trên một tấm ván hẹp treo giữa vực sâu. Nếu một người trượt chân, rất khó để người còn lại giữ được thăng bằng. Đây là lý do vì sao trong nhiều thập kỷ, tiếp nhiên liệu trên không được xem là rào cản cuối cùng của UAV quân sự. Mỹ, quốc gia đi đầu trong phát triển UAV, hiểu rất rõ mức độ rủi ro này. Các chương trình tiếp nhiên liệu không người lái của Mỹ được xây dựng theo nguyên tắc tự động hóa từng phần, nhưng luôn giữ con người trong pha nguy hiểm nhất. MQ-25 Stingray là ví dụ điển hình. Dù là máy bay tiếp dầu không người lái, MQ-25 vẫn được thiết kế để tiếp nhiên liệu cho máy bay có người lái, nơi phi công trực tiếp điều khiển pha tiếp cận. Có thể xem đây là cách Mỹ đặt một bàn tay con người lên công tắc an toàn, sẵn sàng can thiệp nếu thuật toán đi chệch hướng. Sự thận trọng đó xuất phát từ những giới hạn công nghệ rất cụ thể. Radar không đủ độ chính xác ở cự ly cực gần, GPS có sai số lớn và dễ bị gây nhiễu. Dựa vào những công nghệ này để điều khiển UAV bay sát một mục tiêu dao động chẳng khác nào dùng la bàn để thực hiện phẫu thuật tinh vi. Sai số nhỏ trong tính toán có thể dẫn đến hậu quả không thể cứu vãn. Một yếu tố khác khiến bài toán này đặc biệt đáng sợ là yếu tố thời gian. Trong pha tiếp nhiên liệu, mọi thứ diễn ra rất nhanh. Từ lúc giỏ tiếp dầu dao động lệch hướng cho đến khi UAV phản ứng chỉ tính bằng vài chục mili giây. Nếu phản ứng chậm, UAV sẽ lao vào giỏ tiếp dầu. Nếu phản ứng quá nhanh, UAV có thể tự tạo dao động và mất ổn định. Có thể hình dung đây như việc phanh gấp trên mặt đường trơn trượt, phanh sớm hay muộn đều có thể dẫn đến tai nạn. Tất cả những yếu tố này lý giải vì sao tiếp nhiên liệu trên không được coi là rào cản ớn lạnh nhất của UAV quân sự. Nó không chỉ là một tính năng bổ sung, mà là phép thử tổng hợp cho mọi thành phần cốt lõi của hệ thống không người lái, cảm biến, thuật toán, điều khiển bay và an toàn. Nếu chưa vượt qua rào cản này, UAV mãi chỉ là công cụ hỗ trợ. Nhưng một khi rào cản đó bị phá vỡ, vai trò của UAV trong chiến tranh hiện đại sẽ thay đổi tận gốc, và bầu trời sẽ trở thành nơi mà chỉ những hệ thống dám chấp nhận rủi ro cao nhất mới có thể tồn tại. Nếu phần 1 cho thấy vì sao tiếp nhiên liệu trên không là rào cản ớn lạnh nhất của UAV, thì phần 2 đi thẳng vào câu hỏi quan trọng hơn, Trung Quốc đã cố gắng vượt qua rào cản đó bằng cách nào?
Và vì sao cách làm này nguy hiểm hơn nhưng cũng táo bạo hơn so với con đường mà Mỹ và NATO lựa chọn? Trọng tâm không nằm ở một thiết bị đơn lẻ, mà ở cách họ tổ chức toàn bộ chuỗi từ nhìn thấy đến ra quyết định và hành động trong vài phần nghìn giây. Điểm xuất phát của bài toán là nhận thức không gian ở cự ly cực gần. Trong pha tiếp nhiên liệu, UAV không cần biết mình đang ở đâu trên bản đồ thế giới, mà cần biết chính xác giỏ tiếp dầu đang ở đâu so với nó trong từng khoảnh khắc. Nếu ví radar như đôi mắt nhìn xa, thì ở khoảng cách vài mét, radar trở nên mù mờ. GPS cũng không khá hơn, bởi sai số tính bằng mét là không thể chấp nhận. Dựa vào những công nghệ này để tiếp nhiên liệu, UAV chẳng khác nào yêu cầu một người đứng cách xa vài chục mét và ném kim vào lỗ nhỏ đang rung lắc. xác suất thành công gần như bằng không. Trung Quốc vì thế chọn một hướng đi khác, để UAV nhìn thế giới bằng thị giác máy và để trí tuệ nhân tạo xử lý những gì nó nhìn thấy. Trong cấu hình được công bố, UAV nhận nhiên liệu mang hệ thống camera hồng ngoại kép, còn giỏ tiếp dầu được gắn các đèn LED hồng ngoại chủ động. Nếu dùng một phép so sánh trừu tượng, thì đây giống như việc gắn các điểm phát sáng lên một vật thể nguy hiểm trong bóng tối, để người tiếp cận không phải đoán vị trí của nó. Các đèn LED này tạo ra những điểm mốc rõ ràng, giúp hệ thống AI không chỉ nhận ra giỏ tiếp dầu, mà còn suy ra chính xác hình dạng và tư thế của nó trong không gian 3 chiều. Nhưng nhìn thấy chỉ là bước đầu, thách thức thực sự nằm ở việc hiểu và dự đoán chuyển động. Giỏ tiếp dầu không đứng yên, nó dao động liên tục theo luồng khí từ máy bay tiếp dầu, giống như một khối kim loại treo trên sợi dây bị gió giật mạnh và không theo một quy luật cố định. AI trong hệ thống này phải làm điều tương tự như việc bắt một con lắc đang lắc mạnh, không phải tại vị trí nó đang ở, mà tại vị trí nó sẽ đến trong khoảnh khắc tiếp theo. Điều đó đòi hỏi AI không chỉ xử lý hình ảnh, mà còn học được động học của mục tiêu. Các thông số được công bố cho thấy hệ thống đạt tỷ lệ phát hiện trên 99% và sai số định vị ở mức cm. Điều này cho thấy AI không chỉ dựa vào một khung hình đơn lẻ, mà liên tục theo dõi và cập nhật trạng thái của giỏ tiếp dầu theo thời gian thực. Quan trọng hơn, hệ thống vẫn hoạt động khi một phần đèn LED bị che khuất. Nếu ví bằng đời thường, đây giống như việc bạn vẫn có thể đoán được hướng chuyển động của một người đang chạy, ngay cả khi bạn chỉ nhìn thấy một phần cơ thể họ trong chốc lát. Khả năng suy luận này là yếu tố sống còn trong môi trường thực tế, nơi dữ liệu hiếm khi hoàn hảo. Sau khi AI xác định được vị trí và chuyển động của giỏ tiếp dầu, bài toán chuyển sang giai đoạn điều khiển bay. Đây là nơi nguy hiểm tăng lên gấp bội. UAV phải điều chỉnh quỹ đạo, tốc độ và góc tiếp cận liên tục để giữ vị trí tương đối ổn định. Nếu tiếp cận quá nhanh, nguy cơ va chạm tăng vọt. Nếu tiếp cận quá chậm, giỏ tiếp dầu tiếp tục dao động và làm nhiệm vụ thất bại. Có thể hình dung giai đoạn này như việc bước lên một tấm ván hẹp đặt trên dòng nước xoáy. Mỗi bước đi phải chính xác, nhưng cũng phải đủ linh hoạt để không bị hất văng. Một yếu tố ít được chú ý nhưng cực kỳ quan trọng là độ trễ. Từ lúc camera ghi nhận hình ảnh, dữ liệu được đưa vào mô hình AI, kết quả được chuyển sang hệ thống điều khiển, rồi lệnh được phát tới các bề mặt điều khiển khí động, luôn tồn tại một khoảng trễ nhất định. Trong pha tiếp nhiên liệu, chỉ cần độ trễ tăng thêm vài chục mili giây cũng đủ khiến UAV phản ứng chậm hơn chuyển động của giỏ tiếp dầu. Khi đó, mọi dự đoán chính xác trước đó có thể trở nên vô nghĩa. Việc đạt được sai số cm cho thấy Trung Quốc đã phải tối ưu toàn bộ chuỗi xử lý này ở mức rất cao, từ phần cứng tính toán cho tới thuật toán điều khiển. Điểm khiến cách tiếp cận này đặc biệt nguy hiểm nhưng cũng đầy tham vọng nằm ở mức độ tự động hóa. Theo mô tả, toàn bộ quá trình từ phát hiện, theo dõi, tiếp cận cho đến kết nối đều diễn ra mà không có sự can thiệp của con người. Nếu so sánh với phương Tây, đây là bước đi mà Mỹ và NATO vẫn còn rất thận trọng. Với họ, con người đóng vai trò như dây an toàn, có thể cắt nhiệm vụ khi cảm thấy rủi ro vượt ngưỡng cho phép. Trung Quốc dường như chấp nhận loại bỏ dây an toàn đó, trao quyền quyết định cho thuật toán trong pha nguy hiểm nhất. Sự khác biệt này phản ánh hai triết lý công nghệ. Một bên ưu tiên an toàn và khả năng kiểm soát, chấp nhận tiến chậm hơn nhưng giảm thiểu rủi ro mất phương tiện. Bên kia chấp nhận rủi ro cao hơn, với niềm tin rằng AI và tự động hóa sẽ mang lại lợi thế dài hạn. Nếu dùng một phép so sánh trừu tượng, thì đây giống như việc một bên luôn giữ tay trên phanh khi lái xe ở tốc độ cao, còn bên kia chấp nhận tháo phanh để đạt tốc độ tối đa, với hy vọng hệ thống tự lái sẽ không mắc sai lầm. Tuy nhiên, ngay cả với cách tiếp cận táo bạo này, công nghệ tiếp nhiên liệu UAV của Trung Quốc không phải không có giới hạn. Phụ thuộc mạnh vào thị giác máy đồng nghĩa với việc hệ thống nhạy cảm với chất lượng hình ảnh. Mưa lớn, mây dày, bám bẩn lên cảm biến hay rung động kéo dài đều có thể làm suy giảm hiệu năng. Trong những tình huống đó, AI phải nhận biết được mức độ không chắc chắn và quyết định hủy nhiệm vụ kịp thời, nếu không muốn biến một sai lầm nhỏ thành tai nạn lớn. Dù vậy, điều không thể phủ nhận là Trung Quốc đã ghép được nhiều mảnh ghép công nghệ tiên tiến vào một chuỗi hoạt động hoàn chỉnh trong pha nguy hiểm nhất của chuyến bay. Họ không phát minh từng thành phần từ con số 0, nhưng cách họ kết hợp cảm biến, AI và điều khiển bay để giải bài toán tiếp nhiên liệu UAV cho thấy một mức độ tự tin rất cao. Và chính sự tự tin đó đang khiến giới quan sát quốc phòng phải đặt câu hỏi, nếu rào cản khó nhất đã bị thách thức, đâu sẽ là giới hạn tiếp theo của UAV trong chiến tranh hiện đại? Nếu phần 1 lý giải vì sao tiếp nhiên liệu trên không là rào cản ớn lạnh nhất của UAV, và phần 2 cho thấy Trung Quốc đang phá rào cản đó bằng công nghệ như thế nào, thì phần 3 buộc phải trả lời câu hỏi cốt lõi nhất, họ phá rào cản này để làm gì? Câu trả lời không nằm ở việc tạo ra một chiếc UAV bay xa hơn, mà nằm ở tham vọng xây dựng một mô hình tác chiến hoàn toàn mới trên bầu trời, với trung tâm là khái niệm tàu mẹ UAV, tiêu biểu là UAV hạng nặng Cửu Thiên.
Tiếp nhiên liệu tự động giữa UAV chỉ thực sự có ý nghĩa khi gắn với những nền tảng có vai trò trung tâm. Nếu một UAV cỡ nhỏ chỉ bay lâu hơn thêm vài giờ, lợi thế chiến lược vẫn rất hạn chế. Nhưng nếu một UAV hạng nặng có thể ở trên không hàng chục giờ, thậm chí nhiều ngày nhờ tiếp nhiên liệu giữa chừng, toàn bộ cách tổ chức lực lượng sẽ thay đổi. Có thể hình dung sự khác biệt này giống như việc so sánh một máy bay chiến đấu cất cánh từ sân bay cố định với một tàu sân bay ngoài khơi. Chiếc máy bay đầu tiên luôn bị trói buộc bởi đường băng và thời gian bay, trong khi tàu sân bay cho phép duy trì sức mạnh ở bất cứ đâu, bất cứ lúc nào. Cửu Thiên được Trung Quốc giới thiệu như một UAV hạng nặng có khả năng mang theo số lượng lớn drone và vũ khí dẫn đường. Trong mô hình này, Cửu Thiên không chỉ là một phương tiện bay, mà là một nền tảng điều phối. Nó bay vào khu vực tác chiến, triển khai các drone trinh sát để mở rộng tầm nhìn, phóng drone cảm tử hoặc drone tấn công để tạo sức ép, rồi tiếp tục duy trì hiện diện trên không để điều chỉnh, hỗ trợ và tổ chức các đợt tấn công tiếp theo. Nếu ví bằng một hình ảnh trừu tượng, Cửu Thiên giống như một con nhện treo giữa không trung, với hàng chục sợi tơ là các drone nhỏ tỏa ra nhiều hướng, vừa do thám vừa tấn công. Để mô hình tàu mẹ UAV này hoạt động, tiếp nhiên liệu tự động không phải là một lựa chọn, mà là điều kiện sống còn. Một tàu mẹ trên không thể liên tục quay về căn cứ mặt đất, bởi mỗi lần quay về là một lần mất quyền kiểm soát không phận và tạo ra khoảng trống cho đối phương. Có thể hình dung điều này giống như một đội cứu hộ đang bám trụ trên đỉnh núi trong bão tuyết. Nếu họ phải liên tục xuống núi để tiếp tế, toàn bộ nhiệm vụ sẽ thất bại. Chỉ khi có khả năng tiếp tế ngay tại chỗ, đội cứu hộ mới có thể duy trì sự hiện diện và kiểm soát tình hình. Với Cửu Thiên, tiếp nhiên liệu giữa các UAV chính là hình thức tiếp tế đó. So sánh với Mỹ và NATO làm nổi bật sự khác biệt về học thuyết, Mỹ cũng đang phát triển các UAV tiếp dầu như MQ-25, nhưng trọng tâm của họ vẫn là hỗ trợ máy bay có người lái. Trong mô hình này, UAV đóng vai trò hậu cần trên không, còn con người vẫn là trung tâm của quyết định tác chiến. Mỹ chưa công bố một hệ thống tàu mẹ UAV hoàn chỉnh, nơi UAV hạng nặng tự vận hành, tự tiếp dầu và tự điều phối bầy drone trong thời gian dài mà không có sự can thiệp trực tiếp của con người. Điều này phản ánh cách tiếp cận thận trọng của phương Tây, nơi an toàn và khả năng kiểm soát được đặt lên trên tốc độ đột phá. Ngược lại, Trung Quốc dường như chấp nhận mức rủi ro cao hơn. Việc để UAV tự tiếp nhiên liệu cho nhau hàm ý rằng họ sẵn sàng trao quyền quyết định ở pha nguy hiểm nhất cho thuật toán. Đây không chỉ là lựa chọn kỹ thuật, mà là lựa chọn học thuyết. Nếu một UAV bị mất trong quá trình thử nghiệm hay thậm chí trong tác chiến, cái giá đó được xem là chấp nhận được nếu đổi lại là khả năng duy trì lực lượng trên không trong thời gian dài. Có thể ví sự khác biệt này như việc một bên luôn giữ dây an toàn khi leo núi, còn bên kia chấp nhận tháo dây để leo nhanh hơn, dù biết rằng chỉ một sai sót nhỏ cũng có thể trả giá rất đắt. Tuy nhiên, mô hình tàu mẹ UAV với trung tâm là Cửu Thiên không phải không có điểm yếu. Công nghệ tiếp nhiên liệu mà Trung Quốc công bố phụ thuộc mạnh vào thị giác máy và các điểm mốc hồng ngoại. Điều này giúp đạt độ chính xác cao, nhưng cũng tạo ra sự phụ thuộc rõ rệt. Nếu ví hệ thống này như một người đi trên dây với ánh đèn chiếu dẫn đường, thì khi ánh đèn bị mờ đi, khả năng giữ thăng bằng sẽ giảm mạnh. Mưa lớn, mây dày, bám bẩn lên cảm biến hay rung động kéo dài đều có thể làm suy giảm chất lượng quan sát, từ đó ảnh hưởng trực tiếp đến khả năng tiếp nhiên liệu an toàn. Một điểm yếu khác nằm ở bản chất của trí tuệ nhân tạo. Dù AI có thể xử lý rất tốt những tình huống đã được huấn luyện, nó vẫn có nguy cơ gặp phải những kịch bản hiếm mà dữ liệu huấn luyện không bao phủ. Trong mô hình tàu mẹ UAV, nơi nhiều phương tiện phụ thuộc lẫn nhau, một lỗi nhỏ có thể lan truyền nhanh chóng. Có thể hình dung điều này như một đoàn xe tự hành chạy sát nhau ở tốc độ cao. Nếu một chiếc xe phản ứng sai, nguy cơ va chạm dây chuyền là rất lớn. Khí động học tiếp tục là yếu tố khó lường nhất. Cửu Thiên, với kích thước lớn và vai trò trung tâm, sẽ tạo ra vùng nhiễu loạn khí động phức tạp xung quanh nó. Các UAV tiếp dầu và UAV nhận nhiên liệu phải hoạt động trong môi trường đó, nơi luồng khí thay đổi liên tục theo tốc độ và độ cao. Nếu ví quá trình tiếp nhiên liệu như việc giữ thăng bằng trên một tấm ván giữa dòng nước xoáy, thì khi số lượng người đứng trên ván tăng lên, việc giữ ổn định càng trở nên khó khăn. Từ góc độ phòng thủ, mô hình tàu mẹ UAV không tạo ra một vũ khí bất khả xâm phạm, mà tạo ra một mục tiêu có giá trị rất cao. Thay vì tập trung vào việc bắn hạ từng drone nhỏ, đối phương có thể tìm cách làm gián đoạn khả năng duy trì của tàu mẹ trên không. Khi chuỗi tiếp nhiên liệu bị đứt gãy, toàn bộ hệ sinh thái UAV phụ thuộc vào nó sẽ suy yếu nhanh chóng. Điều này cho thấy, điểm mạnh lớn nhất của mô hình tàu mẹ UAV cũng chính là điểm dễ bị tổn thương nhất nếu bị đánh trúng. Khi ghép toàn bộ bức tranh lại, có thể thấy tiếp nhiên liệu tự động giữa UAV là mảnh ghép biến Cửu Thiên từ một UAV hạng nặng thành một nền tảng chiến lược. Trung Quốc không chỉ thử nghiệm một công nghệ mới, mà đang thử nghiệm một cách đánh mới, nơi bầu trời được kiểm soát không phải bởi những chuyến bay đơn lẻ, mà bởi các hệ thống không người lái có thể duy trì hiện diện lâu dài và phối hợp chặt chẽ. Dù mô hình này còn tồn tại nhiều rủi ro và giới hạn, việc dám tiến tới rào cản ớn lạnh nhất của UAV cho thấy một xu hướng khó đảo ngược. Chiến tranh trên không đang dịch chuyển từ con người sang thuật toán, và những nền tảng như Cửu Thiên chính là biểu tượng rõ ràng nhất của sự dịch chuyển đó. Khi nhìn lại toàn bộ câu chuyện về UAV tự tiếp nhiên liệu trên không, có thể thấy đây không phải là một chi tiết kỹ thuật rời rạc, mà là mảnh ghép cuối cùng trong quá trình biến UAV từ công cụ hỗ trợ thành lực lượng tác chiến chiến lược. Trong nhiều thập kỷ,
Giới hạn lớn nhất của UAV không nằm ở việc mang được bao nhiêu vũ khí hay thuật toán thông minh đến mức nào, mà nằm ở thời gian và không gian hoạt động. Một UAV dù hiện đại đến đâu, nếu vẫn buộc phải quay về căn cứ sau mỗi chu kỳ nhiệm vụ, thì nó vẫn bị trói buộc bởi địa lý và hậu cần truyền thống. Tiếp nhiên liệu trên không chính là rào cản cuối cùng giữ UAV trong giới hạn đó. Những gì Trung Quốc đang thử nghiệm cho thấy họ sẵn sàng đặt trí tuệ nhân tạo vào vị trí nguy hiểm nhất của chuỗi tác chiến. Việc để UAV tự tìm, tự bám và tự kết nối tiếp nhiên liệu không chỉ đòi hỏi công nghệ cao, mà còn đòi hỏi một mức độ chấp nhận rủi ro rất lớn. Đây là sự khác biệt căn bản so với cách tiếp cận của Mỹ và NATO, nơi con người vẫn được giữ lại như lớp bảo hiểm cuối cùng trong những pha nguy hiểm nhất. Trung Quốc chọn cách đi nhanh hơn, chấp nhận khả năng thất bại để đổi lấy cơ hội mở ra một hình thức tác chiến hoàn toàn mới. Khi đặt công nghệ này vào bối cảnh mô hình tàu mẹ UAV với trung tâm là Cửu Thiên, ý nghĩa của nó trở nên rõ ràng hơn. Tiếp nhiên liệu tự động không nhằm giúp UAV bay xa hơn vài trăm hay vài nghìn km, mà nhằm giúp các nền tảng trung tâm duy trì sự hiện diện trên không trong thời gian dài, liên tục triển khai và điều phối các bầy drone trinh sát, tấn công và cảm tử. Đây là bước chuyển từ tác chiến dựa trên từng nền tảng đơn lẻ sang tác chiến dựa trên hệ sinh thái không người lái, nơi sức mạnh không nằm ở một chiếc UAV cụ thể, mà ở khả năng duy trì, phối hợp và tái tạo lực lượng ngay trên bầu trời. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh rằng đây chưa phải là một công nghệ hoàn hảo hay bất khả xâm phạm. Sự phụ thuộc vào cảm biến thị giác, những giới hạn của trí tuệ nhân tạo trong các tình huống hiếm và thách thức khí động học trong quá trình tiếp nhiên liệu vẫn là những điểm dễ tổn thương. Nhưng trong cuộc cạnh tranh công nghệ quân sự, việc dám tiến vào rào cản khó nhất thường mang ý nghĩa lớn hơn việc chờ đợi sự hoàn hảo. Nó cho thấy hướng đi, mức độ quyết tâm và tham vọng chiến lược của một quốc gia. Cuối cùng, điều khiến công nghệ UAV tự tiếp nhiên liệu trở nên đáng lo ngại không chỉ nằm ở bản thân kỹ thuật, mà ở hệ quả của nó. Khi UAV có thể ở trên không lâu hơn con người, phối hợp với nhau tốt hơn con người và chấp nhận rủi ro mà con người không dám chấp nhận, bầu trời tương lai sẽ không còn được quyết định bởi số lượng máy bay hay tầm bay danh nghĩa, mà bởi thuật toán, dữ liệu và khả năng vận hành hệ thống. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi và hiểu sâu hơn về những thay đổi đang âm thầm nhưng mạnh mẽ này trong chiến tranh hiện đại, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu tiếp theo.